Bộ Quốc phòng Nga vừa công bố video cảnh hệ thống pháo phản lực Tornado-S bắn cấp tập vào đoàn xe thiết giáp Ukraine xâm nhập tỉnh Kursk của Nga. Tuyên bố của Bộ Quốc phòng Nga cho hay, sau khi trắc thủ một UAV trinh sát xác nhận vị trí của đoàn xe đối phương, khẩu đội pháo phản lực phóng loạt Tornado-S hiện đại đã bắn trúng đoàn xe thiết giáp của lực lượng vũ trang Ukraine tại tỉnh Kursk. Kết quả, 5 xe bọc thép của quân đội Ukraine cùng 20 thành viên kíp xe của đối phương đã bị loại khỏi vòng chiến đấu. Quân đội Ukraine tổ chức đột kích vào tỉnh Kursk nằm trong lãnh thổ Nga từ ngày 6 tháng 8. Phía Nga đã phản kích để ngăn quân Ukraine tiến sâu hơn và vẫn đang tiếp tục nỗ lực đẩy lui các đợt xâm nhập của Ukraine. Trong các ngày qua, Nga đã điều thêm nhiều quân nhân và vũ khí khí tài về vùng Kursk để đương đầu với lực lượng Ukraine đột kích.